Hello, today I'd like to talk about Hmong culture. Nó của thả mình chỉ sợ Hmong lúc này vậy. We always say that Hmong culture, Hmong traditional culture has never changed, which I disagree. Basically, the Hmong lúc này Hmong căn cứ mà chỉ bảo lý, ít sự cho lý gia lọ. Bây giờ cho lý tới bây bảo chỉ tao. We always say that Hmong culture never changed. Hmong traditional culture always stay the same, which I disagree. For example, polygyny is Hmong culture, Hmong tradition for men to have more than one wife. So it's okay to do that. Bé hạt địa, ý Hmong cái chạy, chỉ nên yếu tông tông tụ bọn nhé, muốn nhé lo nhé giàu. Bé chỉ có lọ lên đời chỉ bé bảo chỉ tàu. Thế chỉ mà yếu bé muốn xả lọ cho Hmong lúc này. Bảo ổn tụ rủ lọ lần đầu. Chỉ thầu của yêu lọ, cho nhé nó bé Hmong lúc này chỉ trong liên cũ lợi. Bảo tay bảo trả giá. The reason I say I disagree is that Hmong people, Hmong culture has changed so much since I was born. The Hmong culture that we practice today are very different from the way it was prior to the American Civil War in Laos. Bên Hmong lúc này, bởi thấu chỉ tàu trâu trò Hmong nhá bề ta xía, Hmong lúc này thằng đời là trong Hmong lúc này nhẹ nó. Trái lần đầu chỉ trong liên cũ. Bé bảo lần đầu cái lý kế chạy, kế ổn nãy ngồi dài, kế lọt tùa, kế trống cỏ. Bảo lần đầu mà bé sĩ hạt địa, it's Hmong tradition, it's Hmong culture and we cannot change, which what we say that is tradition is not tradition. Khó bé hạt địa ya Hmong căn cứ ya ta lò. Đi chỉ do, chẳng đời tí cho như nó bé hạt địa, cho cú tí cho bảo lần hả. Bí xa hạt địa, nhớ đi cái bà tua ya. Bây giờ mô mì cả tôi nhớ tới chuyện mì cả nó sẽ để cho chuyện cho cú cái chạy là cái bà tua tôi chỉ qua chỉ tao liền cũ là bây tôi sao tới chuyện nó là chỉ bố bé chỉ mù bé chỉ bà tôi hỏi lúc qua lúc trẻ là như tôi qua chỉ tao chỉ mua tụi nàng cho là muốn cho lúc lễ sư muốn cho tao mì cả lúc trẻ ấy qua tụi nàng chỉ qua tụi mê mê lúc in đi là on đi nó sư cho tụi giản sư cho lúc khác lễ sư còn nó tới việc hạt kế bảo nữa. Bây tới khi chỉ tao cho lùa lọ cha tới từ nhu ya tua cho từ nang tua đỡ bây tới qua chỉ tao lên đó nữa còn nó cũng hiện hạt kế bảo. So Hmong culture has changed. For example, the funeral ritual. We have changed so much. When we arrive in this country as Hmong American, we can no longer have the funeral in our home. We have to go to the mortuary. So we cannot have the same kind of function, the same kind of thing that we used to perform or display during the funeral as we were back in Asia. We changed so much. We use a lot of things just for symbolic. And all these are changes that take place in our community, in our culture. And that's just one example. I will talk about the other aspect next video. But to continue to say that this Hmong culture, Hmong tradition, this is the way we always do things and we cannot change, that is not correct. We have changed so much.
And there are aspects of things that we should change. Change is not always bad. Change is good. If we do it with attention, with improvements, with better understanding. So I wanted everyone to recognize, to understand that Hmong culture, the way it is today, is a reflection of all the change that had taken place in the last 50 to 70 years. The culture that we call traditions is not really tradition. It's a reflection of all the migration, war, all the contact with outside world that reflect in the culture that we practice today, that we maintain today. Yes, some aspects of Hmong culture still remain the same. For example, looks like the clan system, the way Hmong related to each other, kể sĩ lũ sĩ ba, kể sĩ nà thư sĩ chạy tạo khoa ya. How we related to each other, how we treat each other, a lot of them have changed, a lot of things still remain the same because we are Hmong. But a lot of the things that we practice or maintain today is very different from the way it was prior to the war, to the American Civil War in Laos, prior to the 1950. So with this, I hope this video help you understand some of the change that taking place in Hmong society. Hmong luôn nang bảo lần tao, vấn đề tế chờ chỉ tao ở trò. Vấn đề sẽ cho bộ chỉ chờ Hmong luôn nang thằng tới là trong Hmong nhà nó sai lần tao. Chỉ trong lý cũ là bé hai chỉ tao hai điểm Hmong luôn nang ít chữ trong lý nói bé bảo chỉ tao khó chỉ tao. Lúc này bé hai điểm giờ Hmong lúc cũ này, ni chỉ Hmong lúc cũ này là giờ ni giờ Hmong lúc chẳng này chia ở bảo lọ trâu chỉ cho trâu xa cho xong ta lọ nó lại. Vì bé kia chỉ tế chờ mua ở trò bé lần chỉ là chẳng này sang đầu muốn ta lần nó là họ một khứ nó cứ họ ta luôn bé mù khi lấy cho lù là hai bé khi lấy cho cái chạy cho là ua là cho lần gì bé đi bé bỏ lên đầu sẽ nhớ tới chuyện từ lấy ra đi nhớ mình cả tế bé mù cho mình cả cho cái chạy mình cả tới su chỉ mình cả cánh cửa là ủa luôn này ủa bé luôn này là nhắm là tê thay tê số tê nhá là tê là bé ấy ya bé một cái bé một cái sư là chỉ lần đầu lần thở bé một sư là chỉ là kể chạy là kể cho nó cho ủa nó cứ hậu cho lọ ủa luôn này là lần gì cho bé mong đi cho lọ luôn này là bé sẽ nhá phát kỳ tê nhá Canada nhá kỳ già là ý ya lên thở bé tao hay tiề bé lúc này mong giá thủ trả lầu cho lời cho li luôn tiền tế lời nhóm đỡ lời ua li lời ua tàu ta chỉ nó nè bé nhóm luôn tu trả lời luôn tiền tế trả lời bảo lên tàu bé giờ cho li trả giờ bé lúc này mong nè bé thì li hai tiệc còn nói giờ mong khỏi khấu chữ còn nói giờ mong li tiền tù giờ họ bé hai tiệc ua chỉ tàu bé bộ ua chỉ tàu tiền tiền nè này nhớ lúc này thì họ khấu chữ nào mà nhớ được dù giờ tụi chị xứ giờ dù nhiều lý cha dù ở lên đó chỉ nên bảo trợ lên đó chỉ chống thế chống tụ cho lên đó chỉ trong biết rồi thì họ nói họ dùng giờ họ cho chỉ sẽ cho lên đó xứ ở đây biết bắt đầu sai thì biết sẽ nhiều lý cha giờ chỉ giờ thì bây giờ bảo chỉ tao ở đây giờ bảo lý cha ở đây muốn chọn để xây nè muốn chọn thay cho giờ giờ bây giờ tôi thay cho nó bây giờ tôi nọ nó bây giờ tôi để xây nó bây lúc nó họ lựa ra chỉ
bây giờ thì kế trong kế vạn mình kế thông chí kế sĩ lúc sĩ ba tôiอยู่cho năng tôiอยู่chế năngอยู่bên năng cáiอยู่mua nào mua hậu mua kế sĩ lúc sĩ ba mua kế trong xe cáiอยู่cho sĩ lúc sĩ ba cáiอยู่cho năngว่าแต่ในรองก็จะเกินเจคือตอนนอตาหอมุเกชิโฮเซงมุเกชิเนี่ยชิลุชิปาชิหือก็รถเดชันต่อใช้ต่ออยู่ก็อยู่ว่าตาต่ออยู่ตุนอยู่จ้านไหนอย่าก็อยู่ตัวละอยู่ตัวกันย่าอย่าก็อยู่ไว้ต่ออีตัวในย่าในเจียงในรองเวลาขน้อยยังเลยที่รู้เขาลือbây giờ thấy cho lũ hậu lư nè bây giờ đầy sang nè bây giờ nọ nè giờ nhớ tới chờ từ uli bây giờ bỏ lên đầu bây giờ mới kỹ cho chơi cho tên nọ thế uli cái gì từ như chế từ gì chế này bây giờ có cho hậu lư là sai là sửaอยู่chế này có mới kỹ trong xia kỹ ca xia mới kỹ xí lúc xí ba cái là sai là tụi khai mong gì cái là đã chỉ là thiếu tàu cú xe lưu vậy khả năng là một trong sát kỳ của họ chỉ dành đây tụi này chế là một trong các xe bớt sầu chỉ cho thấy cho vậy bây giờ tụi thấy cho là bây giờ cho lại trả chỉ thì giờ tao tụi nọ qua chỉ chơi vào cái lúc họ trông đi hai lúc lo tiếp này giờ như này chỉ bỏ chỉ là chỉ sản xuất tha còn nó giờ ta là xứ giờ ta nó giờ bây giờ tụi nó thì tia bây lúc nó họ lo bây giờ thì cái ba rồi bây giờ này có bây giờ này muốn nó muốn họ muốn chơi gì tao cần taoคือตอนนี้tao chia giờ tao chế trong trà tao vai chế trong nhỏ tao lia giờ tới chờ qua giờ tao họ lựa qua cho nó bé họ lựa tan thó đi cho một xã xí đi xã đi giá cho của cha của lù của hai nó sau cho họ nó thế subscribe cho của các program của các channel thế